Đàm Tùng Vận và Tống Uy Long thành đôi thật hạnh phúc trong Lấy danh nghĩa người nhà, xoay quanh cuộc sống gia đình của hai ông bố và ba đứa trẻ không cùng huyết thống. Tác phẩm của đạo diễn Đinh Tử Quang lấy bối cảnh Trung Quốc những năm 1990, lên sóng từ ngày 10 tháng 8, hiện chiếu đến tập 10. Trên đa bần, phim được chấm điểm 8,6 trên thang 10 với 47,4% khán giả đánh giá 5 sao. Tác phẩm vào top 10 phim truyền hình có lượt truy cập cao nhất Baidu. Lấy danh nghĩa người nhà xoay quanh cuộc sống của gia đình có 5 thành viên gồm 2 ông bố và 3 đứa con 2 trai, 1 gái không cùng huyết thống. Họ yêu thương, giúp đỡ và bảo vệ lẫn nhau. Lý Tiêm Tiêm, Đàm Tùng Vận là con gái duy nhất trong nhà, được bố và 2 anh chiều chuộng, chăm sóc hết mực. Cô thích đồ ngọt, có tài năng hội họa, tính cách lạc quan, vui vẻ và có trái tim nhân hậu. Lăng Tiêu, Tống Uy Long, anh cả trong nhà, lạnh lùng, ít nói. Thời nhỏ, Lăng Tiêu trầm cảm vì bị ám ảnh tâm lý khi vô tình gây ra cái chết của em gái. Sau khi mẹ bỏ đi, anh và cha chung sống với gia đình Lý Tiêm Tiêm. Hạ Tử Thu, Trương Tân Thành, anh nhỏ chăm chỉ và tốt bụng. Ngay từ khi sinh ra, Tử Thu đã bị cha bỏ rơi. Mẹ anh sau đó cũng để con lại cho Lý Hải Triều đối tượng xem mắt rồi bỏ đi. Tử Thu luôn được mọi người xung quanh nhắc nhở mình là người ăn nhờ ở đậu, nên phải chăm chỉ, làm việc, nhường nhịn em gái. Dưới sự chăm sóc của 2 người cha Lý Hải Triều, Đồ Tùng Nham, Đóng và Lăng Hòa Bình, Trương Hy Lâm, 3 đứa trẻ lớn lên trong hạnh phúc, luôn yêu thương, đùm bọc và giúp đỡ lẫn nhau. Trong phim, nhân vật Lý Tiêm Tiêm nói, người có máu mủ chưa chắc đã thành người nhà, nhưng những người trân trọng nhau, yêu thương nhau thì nhất định có thể. Phim cũng tái hiện một gia đình thu nhỏ của xã hội hiện đại, mối quan hệ cha mẹ, con cái, những nỗi lo học hành, cơm áo gạo tiền, các tình huống, giao tiếp đời thường giữa các nhân vật khiến khán giả khóc, cười như Tiêm Tiêm thông báo có kỳ kinh nguyệt đầu tiên trong đời, cha Lý lo lắng trước kỳ thi của 2 con trai, Tử Thu bị nhắc nhở không phải là con ruột. Dương Tĩnh Bình, chuyên gia tâm lý tại Nam Kinh, nhận xét phim khắc họa rõ nét yếu tố cần thiết để phát triển con cái: sự an toàn, tình thân quan trọng hơn cả huyết thống. Theo Sohu, ông nói, Lý Tiêm Tiêm vui vẻ, lạc quan dù thiếu vắng mẹ từ nhỏ. Hạ Tử Thu hạnh phúc trong gia đình không có ai cùng huyết thống với mình. Nhờ cô em gái và ông bố hàng xóm mà Lăng Tiêu thoát khỏi trầm cảm. Những tình tiết phim nhẹ nhàng, đơn giản nhưng khiến ai cũng phải mỉm cười và suy ngẫm. Ngoài ra, phim lột tả sự đau khổ mang tên ràng buộc huyết thống. Theo Sohu, nếu cha Lý hết lòng yêu thương, chăm sóc những đứa trẻ không phải con mình, những người thân thực sự lại nhiều lần khiến chúng phải đau khổ. Mẹ Lăng Tiêu bỏ đi hơn chục năm đột ngột quay về, ép con trai nhận mình và bắt phải đối xử tốt với em gái cùng mẹ khác cha. Mẹ Hạ Tử Thu sẵn sàng vứt bỏ con trai cho một người xa lạ để tìm hạnh phúc riêng. Còn cha đẻ Tử Thu bỏ rơi con từ khi lọt lòng, bỗng quay lại nhận con về để nối dõi tông đường. Trong phần cuối của Lấy danh nghĩa người nhà, Lý Tiêm Tiêm và Linh Xiao cuối cùng cũng kết hôn. He Ji Kyu nhận được tình mẫu tử và tình cảm, còn Chen Tinh rời đi sau khi chuộc lỗi. 3 gia đình cuối cùng đã trở thành một gia đình và chụp ảnh gia đình để chào đón một cuộc sống tốt đẹp hơn trong tương lai. In the Name of Family là một bộ phim truyền hình chữa lành cảm xúc đô thị, mô tả sâu sắc về gia đình, tình yêu và sự trưởng thành. Kể từ khi phát sóng, nó đã nhận được sự tán thưởng rộng rãi từ khán giả nhờ khắc họa cảm xúc tinh tế và tạo hình nhân vật chân thực. Vở kịch do Đinh Di Hoang đạo diễn và được thực hiện bởi các diễn viên tài năng như Đàm Tùng Vận, Tống Uy Long và Trương Tân Thành, kể về câu chuyện của 3 đứa trẻ không cùng huyết thống, sau khi thay đổi gia đình ban đầu, đã thành lập một gia đình hoàn toàn mới. Cơ hội và lớn lên cùng nhau, một câu chuyện về hàn gắn nỗi đau nội tâm và trưởng thành cùng công ty. Ở phần cuối, cốt truyện cuối cùng đã mở ra một cảnh cảm động và mãn nguyện nhất. Lý Tiêm Tiêm, do Đàm Tùng Vận thủ vai,
và Linh Xiao, do Tống Uy Long thủ vai, đôi tình nhân thời thơ ấu, sau khi trải qua nhiều khúc mắc và hiểu lầm, cuối cùng đã vượt qua mọi trở ngại và đến với nhau hạnh phúc. Tình yêu của họ, từ sự thờ ơ ban đầu cho đến sự quyết tâm sau này, đầy khó khăn trên mỗi chặng đường, nhưng cuối cùng, với sự thấu hiểu và hỗ trợ lẫn nhau, nó đã nở rộ thành những bông hoa rực rỡ nhất. Linh Xiao đã được chữa lành bởi tình yêu của Lý Tiêm Tiêm và dần dần chữa lành nỗi đau nội tâm của mình. Anh không còn bị cái bóng của quá khứ làm phiền nữa. Cuối cùng anh đã hòa giải với chính mình và dũng cảm hướng tới một cuộc sống tốt đẹp hơn trong tương lai. Bên kia, Hà Tử Thu, Trương Tân Thành thủ vai, cũng mang đến niềm hạnh phúc cho riêng mình trong đêm chung kết. Sau khi hiểu lầm với mẹ anh, He Mei, do Joan Ran thủ vai, được giải quyết, anh biết được lý do tại sao mẹ anh lại bỏ rơi anh hồi đó và hai người đã hòa giải dưới sự hòa giải của Lee Hai Chao, do Tu Song Nhân thủ vai. He Ji Kyu không chỉ nhận được tình yêu thương của người mẹ đã mất mà còn nhận được sự chăm sóc của Lee Hai Chao như thể cha ruột của mình. Cuối cùng, vào ngày Lee Hai Chao và He Mei nhận được giấy đăng ký kết hôn, He Ji Kyu đã được nhập hợp pháp vào hộ khẩu của Lisa với tư cách là con trai của Lee Hai Chao và trở thành một gia đình thực sự. Đối với He Ji Kyu, đây không chỉ là đích đến về mặt bản sắc mà còn là đích đến về mặt tinh thần. Tuy nhiên, dòng cảm xúc của He Ji Kyu lại không phát triển như khán giả mong đợi. Anh ta không thân thiết với em gái của Linh Xiao, Xiao Cheng Ji, do Song Fang Duan thủ vai, cũng không tạo ra tia lửa với Chi Minh Yue, do Sun Yi thủ vai. Dù đã có được một mối quan hệ gia đình đẹp đẽ nhưng He Ji Kyu vẫn độc thân về mặt tình cảm. Tuy nhiên, anh không cảm thấy chán nản mà thay vào đó dành nhiều tâm huyết hơn cho sự nghiệp. Khi He Ji Kyu quyết định chuyển quán cà phê và mở một quán tráng miệng ở Danh Lam Thắng Cảnh, anh đã bắt đầu lại với tình yêu và sự giúp đỡ của gia đình và bắt đầu một chương mới trong cuộc đời mình. Về phần Chen Tinh, do Yang Tong Su thủ vai, người mẹ ruột từng mang đến nỗi đau vô tận cho Linh Xiao cũng đã hoàn thành việc chuộc lỗi của mình trong tập cuối. Sau khi nhận ra tổn hại mà mình đã gây ra cho Lăng Tiêu và không thể trói buộc anh bằng tình yêu ích kỷ nữa, Chen Tinh đã chọn cách nhảy xuống biển tự tử. May mắn thay, cô đã được cứu kịp thời và trải nghiệm được sự quý giá của cuộc sống cũng như sự ấm áp của tình cảm gia đình bên bờ vực sự sống và cái chết. Sau khi trải qua những thăng trầm này, tâm lý của Chen Tinh đã thay đổi đáng kể. Cô quyết định đưa Xiao Cheng Ji trở lại Singapore và không còn quấy rầy hạnh phúc của Linh Xiao và Lý Tiêm Tiêm. Trước khi rời đi, cô đặc biệt đến gặp Lý Tiêm Tiêm, cảm ơn cô đã chăm sóc Linh Xiao và chân thành chúc họ có một tương lai hạnh phúc. Trong một cái kết đầy ấm áp và hy vọng, ba gia đình cuối cùng đã thực sự trở thành một gia đình. Họ chụp ảnh gia đình và mọi người trong ảnh đều mỉm cười hạnh phúc. Bức ảnh gia đình này không chỉ là lời từ biệt quá khứ mà còn là sự mong đợi, cầu chúc cho một cuộc sống tốt đẹp hơn ở tương lai.